nồi cá thác lát chiên giòn. Món này có thể ăn chơi nè, ăn vặt hay ăn cơm đều ngon hết đó các bạn. Và cách làm thì cũng rất là đơn giản lắm đó. Và để làm cái món này thì ở đây mình có chuẩn bị 200g bông bí. Các bạn nhìn bông bí của mình là rất là tươi luôn nha. Bông bí này nó còn búp búp đó các bạn, nó chưa có nở bung ra hết. Bông bí như thế này là mình ăn nó mới ngon nha. Và nó hơi nở như vậy nào thì khi mình dồn cái phần chả cá vào á, nó cũng dễ nữa. Và mình dùng vài củ hành tím, vài trái ớt và vài cọng hành lá nữa. Phần chả cá thì mình sẽ dùng 400g. Ở đây mình dùng chả cá thác lát nhé các bạn. Phần tiêu xay thì mình sẽ dùng một ít và một ít nước mắm, nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh đường. Bột gạo thì mình sẽ dùng 50g. Và bột chiên giòn mình dùng 50g. Ở đây mình pha bột gạo với lại bột chiên giòn đó các bạn, để cho cái độ giòn nó được tăng lên đó. Rồi nguyên liệu thì mình cũng chuẩn bị xong hết rồi. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu làm nha. Phần hành tím, hành lá và ớt thì mình sẽ cắt nhỏ. Các bạn ơi, khi các bạn xem hết video thì các bạn hãy để lại comment về món ăn này cho mình biết với nha. Đừng quên like, chia sẻ video để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đi ốp cái phần chả cá này. Mình sẽ cho nó vào trong một cái cối xay để mình quết cho nó dễ, cho nó nhanh nữa. Còn các bạn nào mà không có máy xay thì mình có thể quết bằng tay nha. Rồi mình sẽ cho hết cái phần gia vị vào nhé. Mình sẽ cho tiêu xay nè, nước mắm, hạt nêm và đường nữa. Rồi mình sẽ cho phần hành lá và hành tím băm nhuyễn vào luôn. Và mình sẽ quết trong vòng 5 phút. Mình sẽ chế vào thêm một muỗng canh dầu ăn nữa nha các bạn. Cho dầu ăn vào để tăng cái độ dai nè và độ bóng của chả cá. Rồi mình đậy nắp lại và mình quết tiếp. Đây, lúc này thì các bạn thấy nè, cái phần chả cá của mình á, nó rất là dai luôn nè. Mình quết càng lâu thì nó càng dai nha. Và phần chả cá này thì mình sẽ cho vào trong cái túi bắt kem. Để chút nữa mình nhồi vào trong cái bông bí cho nó dễ đó các bạn, và nó nhanh nữa. Còn các bạn không có túi bắt kem thì mình có thể dùng cái bịch ni lông bình thường cũng được. Rồi mình cắt một cái góc ở bên dưới á, mình cho vào trong cái bịch đó các bạn. Khi mà mình dồn vào nè, nó vừa dễ nè, vừa lại rất là sạch sẽ nữa, để tiết kiệm thời gian cho mình nữa đó. Mình cho vào trong cái túi bắt kem xong á, thì mình sẽ đem để vào trong ngăn mát tủ lạnh. Khi nào mà mình sơ chế xong cái phần bông bí thì mình sẽ lấy ra, rồi mình nhồi vào trong bông bí nha. Mình chuẩn bị nửa thao nước, sau đó mình cho vào một muỗng canh muối. Khuấy cho phần muối này tan ra, để mình cho bông bí vào mình ngâm đó. Và cái phần bông bí này thì mình sẽ lặt bỏ cái cuống ở bên ngoài nè, và bỏ cái nhụy nữa. Đây, cái nhụy các bạn thấy nè, cái nhụy ở giữa đây nè, mình sẽ ngắt nó đi. Các bạn dùng một cái kéo mỏ nhọn như thế này nè, để mình lấy ra cho dễ nha. Cái phần cuống này thì mình sẽ cắt bỏ bớt đi. Mình chừa lại khoảng 5 đến 6 cm là được rồi. Sau đó các bạn lột như thế này, lột cái phần vỏ mình bỏ đi. Đây, như vậy là xong rồi đấy các bạn. Mình lột xong như vậy nè, rồi mình cho vào trong thau nước muối để mình ngâm cho nó sạch đó. Mình sẽ ngâm bông bí trong nước muối khoảng 5 phút. Rồi mình vớt ra, mình rửa sạch lại với nước lạnh nhé. Phần bông bí này nè các bạn, khi mà mình rửa sạch rồi á, thì các bạn cầm như thế này, vũ nhẹ thôi nha, để cho cái phần nước nó văng ra hết. Rồi mình sẽ để vào trong cái rổ.
Các bạn vũ nhẹ thôi nha, để tránh cái bông bí của mình nó bị rách á. Phần bông bí thì mình đã rửa sạch xong rồi. Và khi mà các bạn để vào trong cái rổ á, thì mình sẽ để chuối cái bông xuống như thế này để cho nó thật là khô nước nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu nhồi cái phần chả cá thác lác vào trong bông bí. Đây, các bạn cầm cái túi bắt kem rồi mình để vào trong giữa cái bông như thế này. Bóp mạnh xuống nha. Đây, mình bóp cái phần chả cá tới chỗ này là được rồi nhé. Đây, như thế này nè. Các bạn thấy khi mình cho cái phần chả cá vào đó thì cái cánh hoa bí nó xòe ra hơi hơi đây nè. Mình cho vừa thôi nhé, đừng cho đầy quá. Nó vừa tới cái cạnh này là được rồi. Tương tự thì mình sẽ dồn cho đến khi nào mà hết cái phần bông và phần cá này thì thôi. Các bạn đừng có bóp mạnh quá nha, mình bóp mạnh quá nó bị tét luôn rồi nè. Giờ mình sẽ thấy thêm một cái bọc nữa để mình bỏ vô. Rồi, phần bông bí và chả cá thì mình đã nhồi vào xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho một lát ớt vào trong cái phần chả cá này nè. Các bạn ấn nhẹ vào cho nó dính vào nhé. Như vậy cho nó đẹp đẹp đó. Đây, các bạn nhìn nè. Chả cá mình nhồi vào bông bí rồi mình trang trí thêm vài lát ớt nữa thì nhìn nó giống như là một cái nhị hoa vậy đó. Nhìn rất là đẹp luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi pha bột để mình nhúng vào rồi mình đem đi chiên nha. Cái phần bột chiên giòn và bột gạo này thì mình sẽ trộn lại với nhau. Mình trộn lên cho thật là đều rồi mình chia bột này ra thành hai phần bằng nhau. Một nửa thì mình dùng để làm cái phần bột ướt, một nửa thì mình sẽ dùng để làm phần bột khô. Rồi mình sẽ múc phân nửa phần bột qua cái muỗng dừa này. Các bạn thấy mình dùng cái muỗng dừa để mình trộn bột á, giống như là mình chơi làm tiệm vậy đó. Phần bột này á, thì mình sẽ dùng để làm bột khô. Còn phần bột trong cái muỗng dừa này thì mình sẽ làm bột ướt. Bây giờ mình sẽ cho vào khoảng 100ml nước nha. Rồi mình trộn đều lên. Phần bột này á, thì các bạn quậy sao cho nó hơi sền sệt là được rồi. Nếu mà thấy ít nước quá thì các bạn có thể thêm nước vào. Đây, mình sẽ thêm nước vào. Rồi phần bột khô và bột ướt thì mình cũng đã chuẩn bị xong hết rồi. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu nhúng bông bí qua bột nha. Đây, mình sẽ lấy một cái bông bí rồi mình nhúng qua phần bột khô trước. Mình lăn đều như thế này. Rồi sau đó mình nhúng qua bột ướt. Rồi như vậy là mình có thể đem đi chiên được rồi đó. Các bạn vừa nhúng rồi mình bỏ vào trong chảo dầu mình chiên luôn nha. Chứ mình đừng có nhúng trước rồi mình để một đống mình đem đi chiên á thì bột nó sẽ bị chảy ra hết á. Đấy, mình nhúng như vậy xong rồi mình cầm vậy nè, mình bỏ vào trong cái chảo mình chiên luôn. Mình đã bắt lên bếp một chảo dầu sẵn rồi đấy các bạn. Và dầu cũng đã nóng lên rồi. Bây giờ mình sẽ cho bông bí đã nhúng bột qua để mình cho vào mình chiên. Mình chiên cho cái lớp bột bên ngoài đó các bạn, nó chín vàng đều nè. Và cái lớp chả cá bên trong đó, nó phải chín nữa nhé. Cho nên khi chiên thì mình để lửa vừa thôi, không để lửa lớn quá. Các bạn nên dùng cái chảo nhỏ để mình chiên thôi, để mình có thể tiết kiệm được lượng dầu đó. Và dầu mình chiên cái bông bí này là phải ngập dầu mình chiên nó mới giòn được. Rồi phần bông bí mình chiên vàng như thế này là được rồi nha các bạn. Giờ mình gấp ra, mình để vào trong một cái rây để cho nó rõ dầu, hoặc là một miếng giấy thấm dầu cũng được. Đây các bạn nhìn nè, vàng ôm luôn. Tương tự thì mình sẽ chiên với những phần bông bí còn lại cho đến khi nào hết. Các bạn nhìn cái màu vàng ôm của bông bí nè, rất là đẹp nha. Mình tranh thủ ăn lúc còn nóng thì nó sẽ rất là giòn luôn đó. Và mình sẽ chấm với tương ớt.
Ngoài tương ớt thì các bạn cũng có thể ăn với lại tương xí muội cũng được. Khi mình nhai thì các bạn có thể nghe được cái độ giòn của bông bí rồi đó, cực kỳ giòn luôn. Cắn ra một cái là ta nấy ha.